Ê, mày ơi, phụ giúp tao một tay rai voice cho nó xong rồi về mày ơi. Cái gì tao đang nghỉ siêu mệt quá. Mày có nghe tao nói không? Ra đây. Không, tao không làm đâu. Hôm nay là mùng 1 Tết rồi mà ông vẫn còn làm. Mày tự làm một mình mày đi. À, cái thằng này.